Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn rất là nổi tiếng của người Malaysia mà ở Thái Lan Diễm cũng có thấy, đó là món gà sa tây. Gà khi mà được nướng lên thơm lừng, chấm với phần nước sốt rất là đặc biệt, có vị chua ngọt đậm đà. Và Diễm chia sẻ thêm cách làm cơm nắm để mình ăn kèm rất là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món gà sa tây này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi làm cơm nắm trước. Diễm đông ra 2 lon gạo. Cái lon này là có kèm theo trong nồi cơm điện đó. Gạo thì Diễm dùng gạo dẻo mình ăn cơm bình thường thôi. Gạo mình mang mình vo cho sạch. Sau đó mình sẽ dùng nồi cơm điện đó mình nấu cho tiện nha. Diễm cho gạo vào trong nồi cơm điện nè. Rồi mình đông nước. Cơm để làm cơm nắm thì mình nên nấu cho nó mềm chút. Vì vậy Diễm đông 2 cái lon nước. Nhưng mà Diễm nhìn vào cái vạch đông nước của cái nồi cơm điện á, thì Diễm thấy nó hơi hụt tí xíu. Vì vậy Diễm sẽ cho lên cho nó vừa đủ luôn ha. Gạo Diễm nấu cơm hôm nay là gạo mới. Còn nếu mà mình dùng gạo cũ thì có thể mình nên cho nhỉnh hơn tí xíu so với cái mực nước ở trong cái nồi cơm điện. Rồi mình bắt lên bếp và mình nấu thôi. Mình dùng cái chức năng nấu cơm bình thường. Trong thời gian nấu cơm á, thì mình sẽ đi chuẩn bị sẵn một cái thau nước sạch. Nước là mình uống ha, hoặc là nước đun sôi để nguội. Nước này để mình nhúng khăn vào đây khi mà mình nắm cơm nó không có bị dính cơm lại. Rồi mình chuẩn bị thêm một cái khăn sạch. Cái khăn nó trơn láng là mình vắt được ha, mình không có nên dùng khăn lông, tại vì khăn lông khi mà mình vắt á, thì cơm nó sẽ bị dính vào rất là nhiều. Khi mà cơm vừa chín á, thì mình sẽ nhúng cái khăn này vào trong cái thau nước. Nhúng cho thật ướt, sau đó mình vắt cái khăn cho nó ráo nha. Cơm còn nóng á, vì vậy khi làm thì mình nên cẩn thận, mình đeo bao tay. Mình lưu ý là cơm vừa chín thì mình sẽ đem ra mình vắt liền ha. Tùy mình thích cái cục cơm to hay nhỏ. Diễm thì Diễm thấy mình làm cục cơm vừa đủ trong cái lòng bàn tay mình thì lúc mà mình ép nó dễ dàng hơn. Mở cơm ra mình không có cần xới luôn nha. Mình sẽ múc cơm ra và mình giữ cơm trong cái nồi cơm điện cho nó ấm thì như vậy lúc mà mình làm nó dễ nhuyễn hơn. Cho cơm vào giữa khăn nè và mình xếp một góc khăn lại và dùng cái mu bàn tay của mình ép xuống giống như mình nghiền cơm vậy đó. Mình cứ làm như vậy 4 góc. Đó, mình ép xong mình mở ra, chỗ nào mà chưa có nhuyễn thì mình ép tiếp. Sau khi mà mình thấy nhuyễn đều rồi đó thì mình mới túm cơm lại. Đó, túm lại như vậy. Rồi bây giờ mình vắt lại cho cơm nó chắc thành một khối đó. Cái cách này là hồi xưa hay làm để mình mang đi xa, cơm nó vẫn dẻo và nó không có bị khô đó. Còn nếu cơm mà mình để mình nấu, mình để tơi ra thì nó rất là nhanh bị khô. Vắt thiệt là chặt tay ha. Vậy là xong. Để Diễm mở ra cho mình xem. Đó. Dưới 2 lon gạo này thì mình có thể vắt được 4 cái cục cơm như vậy nha. Cục cơm khi mà mình vắt xong mình thấy nó chắc nè. Mình sờ vào mình thấy nó dẻo, nó đàn hồi. Như vậy rất là ngon. Làm xong cơm nắm rồi. Bây giờ mình qua mình làm thịt gà nướng. Thịt gà thì Diễm dùng thịt đùi gà và cái này là thịt đùi gà trên. Nếu mà ở Na Uy thì mình vào Kiwi hay là Mini mình mua một hộp như vậy là 600g rất là tiện. Cái thịt này thì người ta đã lọc da và xương ra rồi. Nếu mà mình không có cân thì cái này là 3 cái đùi gà trên ha. Và thịt gà này bây giờ mình sẽ cắt ra thành từng miếng vừa ăn. Cái chỗ nào mình thấy hơi rụng thì mình cắt ra trước ha. Và thịt gà khi cắt thì mình lưu ý là mình sẽ cắt theo cái thớ của thịt gà như vậy, để khi mà thịt gà nướng xong nó sẽ không có bị khô, nó mềm, nó ngon. Đó, Diễm cắt một miếng chắc nó nhỏ hơn cái ngón tay cái mình tí xíu. Đừng có cắt nhỏ quá thì nó bị rụng. Còn nếu mà mình cắt to quá thì ăn nó cũng không có ngon. Nếu mà mình muốn béo hơn nữa mình có thể dùng thịt mà có luôn da gà. Sau khi cắt thịt xong thì mình đi ướp thịt. Diễm có ở đây là 3 gram muối, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 15 gram đường nâu, nếu mà mình không có đường nâu thì mình có thể dùng đường cát bình thường. Đường nâu giúp cho thịt cái màu nó sẽ đẹp. 4 gram bột nêm gà, 4 gram bột nghệ.
Bột nghệ thì giúp cho cái thịt nó vừa thơm, đồng thời khi mà mình nướng lên á, cái màu nó cũng đẹp. Diễm dùng cái hiệu này. Mình có thêm 1 gram bột thì là Ai Cập. Thì bột thì là Ai Cập cái mùi nó rất là đặc biệt ha, nhưng mà khi mình ướp vào chung với lại những cái nguyên liệu khác sẽ làm cho cái mùi thịt nó thơm hơn nhiều lắm. Diễm có thêm 10 gram tinh bột khoai tây. Nếu mà mình không có tinh bột khoai tây, mình có thể thay bằng bột năng hoặc là tinh bột bắp. Sẽ giúp cho thịt khi nướng nó không có bị ra nước, đồng thời cũng giữ cái độ ẩm cho thịt. Mình có 12 gram gừng, mình băm cho nhuyễn nha. Tỏi thì mình cần 15 gram và mình cũng băm nhuyễn. Diễm thì Diễm cho vào trong cái đồ nghiền như vậy nè, nó tiện hơn. Còn nếu mình không có thì mình cứ đập dập rồi mình băm nhuyễn ra như gừng là được. Mình nêm thêm vào đây 18 gram nước tương. Cái này là nước tương chấm loại lạc nha. Và 1/2 muỗng cà phê hắc xì dầu, giúp cho cái màu gà khi nướng lên nó sẽ đẹp hơn. Còn nếu mà không có thì mình bỏ qua. Diễm có ở đây là 3 cái nhánh sả, Diễm cân được 35 gram và mình đập dập 3 cái nhánh sả này. Sau đó mình sẽ cắt ra thành từng đoạn khoảng cỡ 2 cái lóng tay, rồi mình ướp vô gà. Mình không có băm ha, mình chỉ ướp cho nó thơm thôi. Khi mà mình xiên thịt thì mình sẽ bỏ cái sả này đi. Rồi mình đeo bao tay vào đó, mình bóp, mình trộn cho cái thịt gà nó thiệt đều với lại những cái nguyên liệu. Màu nó đều và nó thấm, nó ướt như vậy ha. Rồi mình sẽ đậy gà lại và mình để cho thịt gà nghỉ 20 phút cho nó thấm cái gia vị. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị 20 cái que tre. Cái chiều dài của cái que này là 15 cm nha. Rồi mình cho nước vào mình ngâm để khi mà mình nướng cái que nó không có bị cháy, đồng thời thịt nó không có bị dính chặt vào trong cái que tre. Sau 20 phút thì Diễm sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn là 12 gram. Mình cho dầu ăn vào lúc này để giúp cho thịt nó ẩm, nó giữ được cái hương vị của thịt. Mình trộn đều thịt thêm một lần nữa. Mình để cho thịt nó nghỉ 10 phút là mình có thể mang mình đi xiên, mình nướng được nha. Mình cũng đậy kín lại, mình để ở nhiệt độ phòng thôi. Sau khi thịt đã nghỉ được 10 phút thì mình sẽ xiên. Cái que tre thì mình vớt ra, mình để cho nó ráo ha. Mỗi cái xiên này thì Diễm thấy mình xiên khoảng 3 cái miếng thịt là vừa đủ. Gà sa-tê này thì mỗi cái xiên thịt nó rất là nhỏ, không phải to ha. Như vậy khi mà mình ăn mình cầm lên mình chấm với cái nước sốt rồi nó cũng gọn nữa. Sau khi xiên xong thì mình có thể mang mình nướng liền. Còn nếu mà không nướng liền thì mình bọc lại, mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Bây giờ mình đi làm cái phần tương sa-tê. Diễm có ở đây là 100 gram đậu phộng đã rang vàng rồi. Thì đậu phộng này Diễm cho vào trong cái cối xay và mình xay cho nó nhuyễn ra. Còn nếu mà mình không có máy xay thì mình cứ giã ra là được. Tùy mình thích nhưng mà làm cái sốt này mình xay cái đậu vừa đủ thôi, đừng có nhuyễn quá mà cũng đừng có to quá. Đó, để Diễm múc lên cho mình xem. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon nè. Nếu mà mình xay nhuyễn quá thì sẽ làm cho cái sốt nó đặc, ăn dễ bị ngán. Còn nếu mà mình xay nó thô quá thì cái sốt nó sẽ thiếu cái độ đặc sệt và ăn nó lạm xạm không có ngon. Để tạo độ cay và cái màu cho cái sốt nó đẹp thì mình có 8 gram ớt bột. Nhà Diễm ăn cay không có nhiều, vì vậy Diễm dùng cái ớt bột của Hàn Quốc này nha. Còn nếu mà mình thích ăn cay thì mình cứ dùng ớt bột bình thường. Mình cho vào ớt 20 ml nước rồi mình trộn lên cho thật là đều nha. Để qua một bên. Bây giờ mình chuẩn bị cái phần me. Me thì mình cần 60 gram. Và theo như công thức của anh Hùng chia sẻ cho Diễm thì mình dùng cái tương me. Nhưng mà nếu mà mình không có tương me thì Diễm thấy mình mua cái me này nè, nó đã lột vỏ rồi, ở trong nó vẫn còn hạt nha. Mình dùng vẫn ngon. Và mình cân ra là 60 gram. Diễm lấy 300 ml nước nè. Rồi bây giờ mình cho me vào trong đây, mình khuấy cho me nó tan ra. Nếu mà mình thấy me khó tan thì mình cũng có thể dùng nước nóng thì Diễm thấy me nó tan nhanh hơn. Đó, mình dầm me ra như vậy, khuấy đều. Mình thấy cái thịt me nó tan hết ra như vậy là được. Ở đây Diễm có 10 gram sả và mình dùng cái phần đầu trắng của sả. Mình cắt nhỏ nha, sau đó mình cho vào trong máy xay, mình xay luôn cho tiện. Còn máy thì mình băm nhuyễn thôi. Mình dùng cái phần đầu trắng như vậy để khi mình ăn nó giòn, nó ngon, nó không có bị xơ.
Mình có 30g hành tím mình cắt nhỏ rồi mình cho chung vào lưới xả để mình xay luôn. 20g tỏi mình đã lột vỏ ha. Rồi mình xay cho cái sả nè, tỏi và hành tím này nó nhuyễn ra là được. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm cho vào đây 4 muỗng canh dầu ăn. Làm tương sa tây này á, thì lượng dầu cần nhiều chút để khi mà mình xào á, dầu nó nổi lên trên, nó giữ cho cái tương nó ẩm, nó mướt, nó không có bị khô. Mình cho hành, tỏi và sả vào chung với dầu, rồi mình bật lửa lên. Bây giờ mình phi cho hành, tỏi, sả thơm ha. Phi cho nó thơm, và lúc mà mình đảo đó mình thấy nó nhẹ tay là được. Mình không có phi vàng lắm nha. Phi vàng thì cái tỏi nó dễ bị đắng á. Đó, Diễm thấy nhẹ tay và rất là thơm. Thì Diễm cho ớt hồi nãy mình đã ngâm với nước vào. Rồi mình cho thêm vào đây 2g bột nghệ là 1 muỗng cà phê. Mình tán cho bột nghệ và ớt này nó đều với lại cái hỗn hợp sả, tỏi và hành ha. Lúc này mình giữ lửa trung bình nha. Đó, sau khi mà mình thấy đều rồi thì mình lấy cái nước me hồi nãy mình đã khuấy á, mình rây ra và mình bỏ cái hạt đi. Cái hột me đó nó có trong đây nè. Mình bật lửa lớn và bây giờ mình nấu cho cái hỗn hợp nước này nó sôi lên. Mình khuấy đều ha. Khi mà mình thấy nước sôi á, thì mình sẽ lấy 80g đậu phộng. Lưu ý là 80g nha. Mình xay 100g nhưng mà mình lấy 80g mình cho vào đây trước. Mình khuấy cho nó đều. Và để tạo cho cái sốt nó béo thì nó thơm, nó đặc hơn chút thì Diễm có thêm 20g bơ đậu phộng. Cái này là tùy mình nha. Nếu mà mình không có bơ đậu phộng thì mình có thể tăng thêm 20g đậu phộng rang cũng được. Nhưng mà Diễm thử cho bơ đậu phộng vào, Diễm thấy cái sốt nó ngon hơn rất là nhiều. Mình khuấy cho bơ đậu phộng nó tan đều và mình hạ lửa làm sao mình giữ cho cái sốt nó sôi nhẹ và mình nêm nếm. Diễm nêm vào đây 8g muối, 50g đường thốt nốt, còn nếu mà mình không có đường thốt nốt thì mình dùng đường cát bình thường. 4g bột nêm gà. Khuấy cho đường nó tan ha. Và mình giữ cái lửa trung bình hoặc là lửa nhỏ. Mình nấu cái sốt này trong khoảng thời gian là 10 phút. Do cái sốt đặc á, thỉnh thoảng mình sẽ tới, mình khuấy đều lên nha, tránh cho cái phần đậu nó lắng bên dưới nó bị cháy. Sốt này á, nấu đạt là mình thấy á, cái lớp dầu màu đỏ nó sẽ nổi lên trên. Đó là như vậy. Cái này là xào đúng 10 phút luôn đó. Thì lúc này sốt đã đạt nha. Mình khuấy đều thêm một lần nữa. Và mình lấy 20g đậu phộng rang mình đã xay nhuyễn hồi nãy mình chừa lại đó, mình cho vào. Mình đảo đều thêm khoảng chừng 1 phút là mình nhắc khỏi bếp được. Như vậy là mình đã làm xong cái sốt sa tây rồi. Cái sốt này á, thì nó không quá loãng mà cũng không quá đặc. Đó, như vậy thì Diễm thấy ngon. Lúc mà mình để nguội nó sẽ đặc hơn tí xíu nữa. Nếu mà mình thấy cái sốt nó đặc quá thì mình có thể thêm chút nước vào, không sao hết. Gà sa tây này á, ngon nhất là mình nướng trên lửa than. Nhưng mà bên Diễm bây giờ là mùa thu rồi đó. Vì vậy Diễm không có nướng lửa than được. Diễm sẽ dùng nồi chiên không dầu. Còn nếu mà mình không có nồi chiên không dầu nữa đó thì mình có thể cho vào trong lò nướng, mình nướng vẫn ngon nha. Nồi chiên không dầu thì tùy cái nồi to hay nhỏ đó. Diễm xếp vào đây là khoảng 9 cho tới 10 xiên. Cái công thức này á, Diễm xiên có lúc được 18, có lúc được 19 xiên. Và mình sẽ nướng lò air fry này ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian là 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ lấy ra và mình phết dầu lên trên, như vậy để cho thịt nó không có bị khô. Sau khi phết dầu xong rồi thì mình tiếp tục mình cho vào trong nồi air fry và mình nướng thêm 5 phút nữa cũng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F. Nếu mà mình nướng bằng lò nướng thì mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 250 độ C có bật quạt nha. Và mình nên phết dầu, như vậy sẽ giúp cho cái xiên thịt đó, nó ẩm, nó mướt, nó không có bị khô. Khi ăn thì mình sẽ lấy cơm nắm và mình cắt ra thành từng miếng. Tùy mình thích, mình có thể cắt ra thành từng miếng cỡ như là cái ngón tay cái hoặc là từng cái cục vuông. Tại vì khi ăn thì mình sẽ chấm cái cơm này vào trong cái nước sốt. Vì vậy mình cắt làm sao cho dễ chấm là được. Nước sốt đó sau khi mà Diễm đã để nguội khoảng 30 phút thì mình sẽ thấy nó sệt lại như vậy. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon và lúc mà mình chấm cũng dễ dàng.
Thịt gà vừa nướng xong á, mình ăn liền là ngon nhất, và mình nên phết thêm một chút dầu lên trên cái xiên thịt giúp cho xiên thịt nó vừa bóng, nó đẹp và nó không có bị khô. Rau ăn kèm với món này thì mình ăn chung với lại dưa leo. Và khi ăn á, mình lấy cái que tre nè, mình xiên vào trong cơm rồi mình chấm vào trong cái nước sốt. Cơm á, vừa chắc dẻo, chấm chung với lại cái nước sốt có cái vị chua nhẹ, mặn ngọt đậm đà, ngon lắm luôn. Diễm không ngờ là món này là Victor nhà Diễm ăn được, tại vì lần đầu tiên ảnh ăn á, mà ảnh rất là thích. Nước sốt này á, mình làm nhiều, vì vậy nếu mà ăn không hết thì mình cứ mang mình bảo quản trong tủ lạnh. Xiên thịt gà nướng á, thì gia vị ướp đậm đà và thơm, nhưng mà Diễm thấy dù đậm, mình ăn á, mình cho thêm tí xíu nước sốt lên lại càng ngon hơn nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.